Tổng quan về những gì đã xảy ra với Visa và QA Visa kể từ ngày 22 tháng 6 năm 2021 bởi Eric. Từ ngày đầu tiên, ngày 22 tháng 6 năm 2021, Visa AG, công ty đứng sau Sở Yếu lý lịch nền tảng truyền thông xã hội, đã yêu cầu chứng nhận bê tông về những cáo buộc nghiêm trọng của Văn phòng Công tố Liên bang. Từ ngày đầu thành lập, một tháng sau, tổ chức thành viên QA Visa.org hoàn toàn tách khỏi công ty Visa AG đã yêu cầu bằng chứng cụ thể về cái gọi là Ponzi và tổ chức gian lận kim tự tháp, rửa tiền, lừa đảo và tội phạm. Bởi vì tư pháp Bỉ không truyền đạt bằng chứng đó, chúng tôi tại trang QA Visa.org đã dành vài tháng qua để cố gắng tự ghép câu đố lại với nhau. Vì chúng tôi không có quyền truy cập vào cuộc điều tra tư pháp bí mật đang diễn ra. Sự vụ Visa hay cổng Visa là một trường hợp phức tạp, vì vậy chúng tôi tóm tắt câu đố dưới đây thành 22 điểm. 1. Theo như chúng tôi biết, không ai trong số 220.000 thành viên Visa trong giai đoạn thử nghiệm hoặc phát triển đã nộp đơn khiếu nại chống lại Visa, vì không ai thấy một euro đô la biến mất khỏi ví kỹ thuật số của họ trên nền tảng cho đến ngày 22 tháng 6 năm 2021, khi nền tảng Sở Yếu lý lịch bất ngờ bị Bộ Tư pháp bị thực hiện ngoại tuyến. Ngược lại, nhiều người đã kiếm được tiền thông qua các hành động trên nền tảng. 2. Quy trình xét xử dường như đã được bắt đầu vào tháng 3 năm 2020 do một báo cáo chính thức của một cảnh sát thuộc Cơ quan Cảnh sát Tư pháp Liên bang, FGB. 3. Cùng một viên chức của FGB, người đã khởi xướng và ban đầu chỉ đạo cuộc điều tra, cho đến khi những người sáng lập Visa đệ đơn khiếu nại, thậm chí còn yêu cầu những kẻ tình nghi sau khi thẩm vấn họ tham gia vào công ty luật của anh trai mình. Công ty luật đó bắt đầu, một vài ngày sau ngày 22 tháng 6, để tuyển dụng những người được gọi là nạn nhân của cái gọi là tổ chức tội phạm thông qua trang web của mình, và chống lại khoản thanh toán 220 euro cộng 20% trên số tiền có thể thu hồi được. 4. Vào ngày 24 tháng 6 năm ngoái, các cơ quan tư pháp đã tố cáo thông qua một thông cáo báo chí với giới truyền thông rằng họ đã làm sáng tỏ một cái gọi là tổ chức tội phạm hoạt động trên toàn thế giới vì tội lừa đảo Ponzi và kim tự tháp và rửa tiền. Thông cáo báo chí ngày 24/06/21 đó đã gây ra thiệt hại về danh tiếng, và các phương tiện truyền thông đã lan truyền các cáo buộc nghiêm trọng mà không có bất kỳ bằng chứng nào. Thật vậy, bạn nên biết rằng chỉ mã nguồn hoặc mã lập trình, còn được đặt tên là GitLab, của nền tảng Visa mới chứa sự thật thực sự về tất cả các hoạt động trên nền tảng. Nhưng kỳ lạ là mã này đã được lấy lại 8 tháng sau đó, vào tháng 2 năm 2022. 5. Các phương tiện truyền thông tự giới hạn mình trong công việc của con vẹt. Không một nhà báo nào điều tra được những gì được trình bày là tổ chức tội phạm toàn cầu hoạt động từ Antwerp, tổ chức đã lừa đảo 220.000 người ở hơn 100 quốc gia. 6. Trong một cuộc phỏng vấn, một luật sư từ công ty luật được đề cập của anh trai sĩ quan cảnh sát đã mô tả các thành viên của Visa là những người chậm phát triển trí tuệ, một kiểu người ngây thơ chưa nhận ra rằng họ đang bị gạt. Các nhà báo không đặt ra câu hỏi liệu luật sư này đã được cấp quyền truy cập vào một cuộc điều tra pháp lý đang diễn ra, nhưng bí mật, mà luật pháp Bỉ không cho phép, hay không. 7. Sau hơn 2 năm điều tra bằng cách sử dụng các phương tiện thô sơ như kẻ xâm nhập hoặc đặc vụ chìm của Cảnh sát Tư pháp Liên bang tại Visa, thiết bị nghe lén, GPS dưới ô tô, và sau ngày 22 tháng 6 năm ngoái lấy đi tất cả tài liệu và máy tính, Tư pháp Bỉ vẫn chưa đưa ra một bằng chứng nào về những cáo buộc nghiêm trọng của mình trên các phương tiện truyền thông. Sau kẻ xâm nhập FGB được tuyển dụng tại Visa vào tháng 11 năm 2020 và từ chức vào ngày 24 tháng 3 năm 2021 trùng hợp, hay không? Chính xác là khi cảnh sát FGB bắt đầu cuộc điều tra tư pháp chống lại Visa. Tất nhiên, ban lãnh đạo không hề biết rằng có một đại lý bí mật đang hoạt động trong Visa AG. 8. Công tố viên đã tuyên bố nhiều lần trong các phiên tòa đang diễn ra rằng Visa sẽ không có ý định cung cấp nền tảng miễn phí công khai sau giai đoạn beta hoặc phát triển, và sẽ không có ý định thêm các sản phẩm mới, tính năng, cho nền tảng. Đây là một quy trình có chủ đích theo kiểu Liên Xô và không đúng sự thật, vì mã lập trình của Visa đề cập rõ ràng những tính năng mới nào sẽ được thêm vào nền tảng vào cuối tháng 6 năm 2021. Cụ thể, được lên kế hoạch cho một tuần sau khi bị chặn. 9. Trong vụ kiện của QA Visa.org,
chống lại nhà nước Bỉ vào ngày 21 tháng 2 năm 2022. Luật sư của nhà nước Bỉ nói rằng thẩm phán điều tra đã chặn nền tảng này khi đã nghiên cứu đủ, thu thập đủ bằng chứng. Vậy tại sao bằng chứng đó không được công khai vào ngày 22 tháng 6 năm 2021? Một lần nữa, bằng chứng đáng tin cậy duy nhất được chứa trong mã lập trình, mã nguồn hoặc GitLab của nền tảng Visa. Bất chấp những yêu cầu lặp đi lặp lại từ những người sáng lập Visa để phân tích mã đó, luật sư của một trong những nghi phạm đã phải nhờ đến sự can thiệp của luật sư để buộc các điều tra viên vào tháng 2 năm 2022, hoặc 8 tháng sau ngày 22/06/21 cáo buộc trên các phương tiện truyền thông, tải xuống một bản sao của GitLab đó để phân tích tất cả dữ liệu trong mã lập trình của nền tảng Visa. Chúng tôi đang chờ đợi cho đến ngày nay cho kết quả của phân tích đó. 10. Hơn 20.000 người được gọi là nạn nhân của tổ chức tội phạm Visa đã tập hợp lại trên trang web Vitacam.org để khởi kiện sự liều lĩnh của các nhà chức trách Bỉ và mở lại nền tảng sơ yếu lý lịch trong nhà nước. Nó sẽ ra mắt vào 22 tháng 6 năm 2021 khi nó được thực hiện ngoại tuyến. 11. Ở Bỉ, một thẩm phán điều tra là tự trị và gần như toàn năng. Công chức này có mức lương đảm bảo như một quan chức tư pháp, có nguồn tài chính tùy ý sử dụng, tất cả đều do người đóng thuế chi trả, và do đó có thể tiến hành điều tra miễn là anh ta muốn. Trong trường hợp Visa, nhanh chóng nảy sinh ấn tượng rằng cuộc điều tra đang được tiến hành buộc tội thay vì một cách trung lập. Và chừng nào cuộc điều tra tư pháp bí mật vẫn đang diễn ra, các nghi phạm không được phép tự vệ công khai với thế giới bên ngoài. Sau Visa đã viết các tài liệu rằng kể từ khi thành lập vào cuối năm 2018, mọi nỗ lực đã được thực hiện để đảm bảo rằng toàn bộ dự án Visa tuân thủ pháp luật ngay từ đầu. Visa đã được hỗ trợ bởi một đội ngũ luật sư có năng lực trong mỗi quá trình phát triển của nó các pha ở Bỉ cũng như ở Thụy Sĩ. Từ ngày đầu tiên cho đến khi nền tảng được đưa vào hoạt động ngoại tuyến, Visa AG đã chi hơn 1 triệu euro cho các nghiên cứu và hành động để đưa nền tảng tuân thủ tất cả các nghĩa vụ pháp lý. Visa AG có trụ sở tại thung lũng tiền điện tử Thụy Sĩ, chính vì Thụy Sĩ là quốc gia duy nhất ở châu Âu có quy định chặt chẽ về tiền điện tử. Visa AG cũng sẽ nộp thuế doanh nghiệp trên doanh thu trên toàn thế giới theo thuế suất 7% tại bang Georgia. Sau vào tháng 4 năm 2021, Visa AG đã ủy quyền cho các chuyên gia tư vấn quốc tế Allen và Overy kiểm tra tính hợp pháp của nền tảng Visa và mã thông báo Visa ở tất cả các khu vực pháp lý mà Visa sẽ hoạt động trên toàn thế giới. Các sáng kiến khác để đảm bảo tính hợp pháp của Visa. Sau công ty luật Hart Law của Thụy Sĩ đã được yêu cầu hỗ trợ Visa về mặt pháp lý trong việc thành lập và vào tháng 4 năm 2021, Visa AG đã ủy quyền cho các chuyên gia tư vấn quốc tế Allen và Overy kiểm tra tính hợp pháp của nền tảng Visa và mã thông báo Visa ở tất cả các khu vực pháp lý mà Visa sẽ hoạt động trên toàn thế giới. Các sáng kiến khác để đảm bảo tính hợp pháp của Visa. Công ty luật Hart Law của Thụy Sĩ đã được yêu cầu hỗ trợ Visa về mặt pháp lý trong việc thành lập và mở rộng Visa AG. Một nhà tư vấn bên ngoài chuyên về tiền điện tử đã tham gia. Để trả lời chính xác các câu hỏi về Visa của sếp, nhiệm vụ bảo mật và trao đổi, tại Hoa Kỳ, ông David Lunar, một luật sư người Mỹ, đã được yêu cầu hỗ trợ Visa. Sếp đã không tính phí Visa với bất cứ điều gì. Một tuần trước khi đưa nền tảng này vào ngoại tuyến, nhóm quản lý ở Job đã rất gần để nhận được thư không hành động từ cơ quan quản lý tài chính Thụy Sĩ Vinma. Điều này sẽ được bật đèn xanh cho lĩnh vực được gọi là lĩnh vực nhảy dù ở Thụy Sĩ. Valetox, Ernst và John đã được liên hệ với tư cách là nhà tư vấn để xem xét cách áp dụng luật thuế GTGT trên toàn thế giới và sau đó phần mềm đã được cài đặt để thanh toán thuế GTGT trên toàn thế giới, như mỗi thành viên có thể xem trong phần lập hóa đơn trên lưng mình văn phòng trong nền tảng. 12. Thời hạn để mang lại nền tảng Visa ngoại tuyến là đúng. Thật vậy, thông qua đặc vụ bí mật hoặc kẻ xâm nhập của cảnh sát tư pháp liên bang trong sự quản lý của Visa AG, công tố viên liên bang phải biết rằng nó sẽ khắc phục nền tảng chậm nhất là vào ngày 22 tháng 6 năm 2021. Sau cùng, người đàn ông này đã viết báo cáo của nhóm quản lý và biết rằng chỉ một tuần sau, vào cuối tháng 6 năm 2021, các tính năng, ứng dụng mới sẽ được đặt trên nền tảng Visa
Nhân tiện, cũng được lập trình theo cách đó trong GitLab. 13. Như đã nói, Vita AG sẽ nhận được thư không hành động từ Finma Thụy Sĩ, và vậy sẽ không thể hiểu được Ponzi từ các rooftops. Vita vẫn đang trong giai đoạn thử nghiệm, beta, và đang xây dựng một đội ngũ quản lý chuyên nghiệp. 14. Về các cáo buộc nghiêm trọng về gian lận Ponzi và kim tự tháp. Các nhà điều tra bị cáo buộc rằng những khoản tiền lớn đã bị bòn rút khỏi nền tảng Vita bởi những cá nhân ở trên đỉnh của cái gọi là kim tự tháp Vita AG, trước khi công tố viên đưa ra bằng chứng cụ thể cho việc này, thay vì những lời bóng gió thông thường. Hầu như toàn bộ thu nhập từ Vita AG sẽ được phân phối cho những người sử dụng nền tảng Vita. Điều khoản dịch vụ của Vita nêu rõ, Vita không phải là một công ty đầu tư, cũng không phải là một nền tảng đầu tư. Và Menzi đã nói rõ ràng điều này trong một Zoom với các thành viên vào tháng 3 năm 2021, trước khi đóng cửa nền tảng. Người dùng của nền tảng Vita.co có thể kiếm tiền theo hai cách. Các nhà mạng thông qua hệ thống MLM hoặc tiếp thị đa cấp hợp pháp, xem ví dụ như Amway ở Hoa Kỳ, công ty giao dịch công khai, bằng cách đặt mạng lưới của họ theo quyền của Vita. Trong trường hợp thành công, các nhà mạng Vita nhận được hoa hồng xấp xỉ 1,4%. Điều này có nghĩa là, nếu họ đã mang lại ít nhất 10.000 người dùng trả phí, 1,4% chỉ là một khoản phí cắt cổ so với những gì mà các công ty MLM hợp pháp tương tự, Amway, Lucky 4ALL và Herbalife, trả bằng tiền hoa hồng. Đối với các nhà mạng, Vita trong giai đoạn thử nghiệm là một cơ hội kinh doanh thông thường, không phải là một kim tự tháp như công tố viên tuyên bố. Đó là một cách làm việc hoàn toàn bình thường hoặc một tổ chức bán hàng thay thế với mục đích giới thiệu một lượng lớn người dùng quan trọng đến nền tảng Vita như một phương tiện truyền thông xã hội hoàn toàn mới trong một khoảng thời gian tương đối ngắn. Bạn có thể đọc thêm về chủ đề này trên www.weazevitae.org. Bồi thường, tuyên bố của Vita 02-21-2021 duyệt nó thực sự là gì? Người dùng thông thường được thưởng cho sự sáng tạo, bài đăng và hành động của họ trên nền tảng Vita.co. Sự khác biệt là các nền tảng truyền thông xã hội khác duy trì các tiêu chuẩn đạo đức ít hơn và thu về lợi nhuận khổng lồ cho các cổ đông của họ bằng cách bán dữ liệu cá nhân. Xét cho cùng, miễn phí có nghĩa là người dùng là sản phẩm được thương mại hóa. Với Vita, tất cả người dùng đều được thưởng ngay từ đầu, ngay khi họ đăng ký, cho các hoạt động của họ trên nền tảng. Trong khi với các nền tảng truyền thông xã hội khác, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, chỉ những người có ảnh hưởng với số lượng lớn người theo dõi mới kiếm được. Các thành viên được nâng cấp trong giai đoạn beta cũng được thưởng thêm thu nhập về lâu dài vì họ đã làm việc như những người tiên phong trong việc thử nghiệm nền tảng trong giai đoạn xây dựng của nó, nhưng cũng với điều kiện họ phải phát triển các hoạt động của riêng mình trên nền tảng, dựa trên hoạt động của bạn được nêu rõ trong điều khoản dịch vụ. Theo cách này, không giống như các nền tảng và gã khổng lồ công nghệ của Mỹ và Trung Quốc, những người đàn ông bình thường trên đường phố ở châu Âu, Mỹ, mà còn ở Việt Nam, Ấn Độ, châu Phi và châu Mỹ Latin có cơ hội trở nên tốt hơn về tài chính trong thời gian dài qua nó, hoạt động và sáng tạo trên nền tảng Vita.co. Cũng trong giai đoạn miễn phí, để có được một loại thu nhập cơ bản phổ thông phù hợp với phương châm của Vita, tăng trưởng thị trường toàn cầu. Đọc thêm về điều này trên trang web của chúng tôi trong phần tầm nhìn. Thu nhập tăng thêm vài trăm đô la mỗi tháng nhờ các hoạt động được thưởng trên nền tảng Vita.co có thể tạo ra sự khác biệt ở các nước nghèo giữa việc cho con đi học hay không, chăm sóc người bệnh hay quản lý một công việc kinh doanh nhỏ của gia đình. 15. Trái ngược với những gì mà các cơ quan tư pháp tuyên bố, người dùng nền tảng không bị hiểu nhầm với thứ mà họ gọi là tiền của chuột Mickey. Thật vậy, những gì vì lý do thực tế đối với một nền tảng truyền thông xã hội hoạt động trên toàn thế giới được gọi là tín dụng làm phương tiện thanh toán, với giá trị truy cập tương đương $1 cho thu nhập và hoạt động của người dùng, ngay lập tức có thể được chuyển đổi trong văn phòng cá nhân của người dùng chuyển thành mã thông báo Visa với tỷ giá hối đoái hàng ngày. Tuy nhiên, tỷ giá này được xác định bởi các sàn giao dịch tiền điện tử độc lập. Tất nhiên, các sàn giao dịch tiền điện tử không chuyển đổi tiền của chuột Mickey thành giá trị của bộ đến Bitcoin và sau đó thành tiền fiat địa phương.
Thẻ tín dụng và thẻ Visa cho phép người dùng trên toàn thế giới chuyển đổi ngay lập tức các khoản tín dụng kiếm được thành tiền tệ của riêng họ thông qua KIC, biết khách hàng của bạn, và xác thực hai yếu tố. 16. Các tính năng mạnh mẽ khác của nền tảng Visa bên cạnh cơ chế phần thưởng hấp dẫn cho các hoạt động trên nền tảng. Dòng thời gian không có quảng cáo vì dữ liệu cá nhân không được bán trên, do đó tôn trọng quyền riêng tư, cũng là quyền tự do ngôn luận, không kiểm duyệt, nhưng thông qua cơ chế kiểm soát xã hội của riêng mình, vì để chia sẻ bài đăng và tin nhắn tại Visa, người dùng phải trả phí. 17. Một lần nữa, trái với những gì công tố viên tuyên bố, thành viên Visa không bắt buộc phải trả đô la Mỹ 200 mỗi tháng để được nâng cấp thành viên và bạn có thể thấy điều này trong mã GitLab. Những người không làm như vậy tự nguyện mất trạng thái được nâng cấp và chỉ đơn giản là trở thành thành viên miễn phí. Tài khoản của họ chuyển từ xanh sang đỏ, nhưng họ vẫn là thành viên của Visa. Tư cách thành viên không được hoàn tác, tài khoản của anh ấy, cô ấy không bị đóng và mỗi tài khoản có thể tự động chuyển sang màu xanh lục trở lại theo thời gian do hoạt động của chính anh ấy, cô ấy và của những người khác trên nền tảng Visa.co, đó là GRS hoặc hệ thống lưu giữ còn lại. Nói một cách cụ thể, điều này có nghĩa là một tài khoản không bao giờ bị khóa, bởi vì nếu có, Visa sẽ lấy tiền của thành viên một cách hiệu quả, nhưng đó chính xác là những gì mà các tác giả liên quan đang làm. Visa không phải là một màn khói vì nền tảng truyền thông xã hội Visa thực sự là sản phẩm của Visa AG. Sau cùng, GitLab ghi nhận rằng từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, 1 triệu ảnh đã được người dùng tải lên, không tính ảnh hồ sơ. Sau khi nghiên cứu, chúng tôi phát hiện ra rằng thật đáng ngạc nhiên là nền tảng sơ yếu lý lịch có nhiều hoạt động và tương tác hơn Facebook. Nó không phải là một cái hộp trống rỗng, như công tố viên đã tuyên bố trước tòa. Sản phẩm của Visa là nền tảng, từ ngày đầu tiên, nơi bạn có thể tự do giao tiếp và không bị các quảng cáo tấn công. Visa không phải là một thùng rỗng kêu to, giả vờ rằng không có sản phẩm, vì thực sự có một loạt tính năng mới đã sẵn sàng được triển khai từ cuối tháng 6 năm 2021. Công tố viên cũng biết điều này, vì danh sách trắng đen trong các báo cáo về kẻ xâm nhập của cảnh sát tư pháp liên bang và cả trong mã GitLab. Tuy nhiên, sự can thiệp của thẩm phán điều tra vào ngày 22 tháng 6 năm 2021 đã ngăn cản việc triển khai một số tính năng trong quý 3 và quý 4 năm 2021, trước khi ra mắt công chúng. 18. Các khoản tín dụng của thành viên và mã thông báo Visa không biến mất vào túi của Visa AG. Nếu ai đó gửi mã thông báo đến nền tảng, nó sẽ được máy chủ ghi lại. Cứ sau X giờ và Y phút, giao dịch được đăng ký trong cơ sở dữ liệu của nền tảng sơ yếu lý lịch và trong văn phòng hỗ trợ của mỗi thành viên, MBO, trong phần thanh toán hóa đơn. Việc gửi mã thông báo đến ví ngoại tuyến, tách biệt với nền tảng để bảo vệ chống lại tin tặc, hoàn toàn tuân theo các phương pháp hay nhất thông thường. Nếu bạn tham khảo bảng sao kê ngân hàng của mình, bạn cũng sẽ thấy những con số ảo cho biết rằng bạn được hưởng số tiền đó. Nhưng điều đó không có nghĩa là số tiền này được lưu trữ tại ngân hàng trong một kho tiền riêng dưới tên của khách hàng. Là một chuyên gia về tội phạm mạng, công tố viên nên biết rằng số tiền tài chính trên tất cả các nền tảng và sàn giao dịch tiền điện tử tương tự, như một biện pháp phòng ngừa chống lại tin tặc, không có trên nền tảng này. Tuy nhiên, cơ quan tư pháp Bỉ lại đưa ra cách giải thích sai cho điều này. Ban quản lý đang chuyển số tiền, mã thông báo đó từ các thành viên sang một ví ngoại tuyến để làm giàu cho chính họ. Hầu hết các thẩm phán không hiểu cơ chế này, nhưng tất cả đều được ghi lại trong GitLab hoặc mã lập trình của nền tảng Visa.co. 19. Người ta có thể tự hỏi liệu đó có phải là ý định phá hủy một giải pháp thay thế châu Âu cho những gã khổng lồ công nghệ Mỹ và Trung Quốc hay không? Thật vậy, Visa có tiềm năng trở thành một giải pháp thay thế châu Âu cho các nền tảng truyền thông xã hội và công nghệ khổng lồ của Mỹ và châu Á ngày càng bị chỉ trích, phát triển như một nền tảng đổi mới của châu Âu mà các công ty công nghệ của chính họ có thể xây dựng. 20. Một luật sư từ những người sáng lập Visa đã nộp đơn khiếu nại lên Ủy ban B chống lại viên cảnh sát, người mà thông qua báo cáo của cảnh sát, đã khởi xướng toàn bộ vụ việc và chuyển các nghi phạm đến công ty luật của anh trai mình, nhưng công tố viên liên bang được cho là đã phản đối điều này. Ủy ban B là cơ quan pháp lý giám sát hành động của cảnh sát để xem có thể xảy ra chật bánh.
Nhưng việc sử dụng một cơ quan kiểm soát như vậy là gì nếu nhà chức trách có thể phản đối một kháng nghị như vậy? 21. Có phải ý định của các cơ quan tư pháp Bỉ là để vụ việc kéo dài cho đến khi những người được gọi là nạn nhân, được đại diện bởi QA-Vita.org, nhưng cũng được gọi là bị cáo của Vita AG, mệt mỏi và kiệt quệ về tài chính cho các chi phí tố tụng, bỏ cuộc, để Vita AG phá sản, hay họ muốn vụ án âm thầm được quét sạch dưới thảm? Hay sẽ cần quá nhiều can đảm để thừa nhận rằng họ đã hành động quá hấp tấp và liều lĩnh? Sau khi có rất nhiều phương tiện quyết liệt được triển khai cho cuộc điều tra này về tổ chức tội phạm Socon Visa, và các cơ quan tư pháp Bỉ đã hét lên từ các mái nhà rằng một tổ chức Ponzi và kim tự tháp hoạt động trên toàn thế giới, hoạt động ở hơn 100 quốc gia, đã được cuộn lại. 22. Nhà báo hoặc thành viên quốc hội nào sẽ tính toán xem cuộc điều tra Visa đã khiến người nộp thuế phải trả giá bao nhiêu? Trong khi hệ thống tư pháp không tôn trọng nghiêm ngặt thời hạn tố tụng chống lại của Visa AG và QA-Vita.org, và các nhà điều tra dành hơn 2 năm thời gian và tiền của người đóng thuế cho cái gọi là tổ chức tội phạm Vita không cung cấp bằng chứng cho đến bây giờ. Người Bỉ báo chí đã viết nhiều lần về sự thất bại của hệ thống tư pháp Bỉ và đặc biệt hơn là liên quan đến cảnh sát tư pháp liên bang. Kết luận: sự cần thiết của Vita-Gate là kể từ khi nền tảng Vita.com được sử dụng ngoại tuyến, các luật sư của Vita AG và tổ chức thành viên của nó là QA-Vita.org đã yêu cầu cơ quan tư pháp Bỉ cung cấp bằng chứng cụ thể sau hơn 2 năm điều tra. Thay vào đó là những lời nghi ngờ, những lời bóng gió chung chung, xuyên tạc sự thật và những phiên tòa có chủ đích. Hậu quả: chúng tôi phải tiếp tục đấu tranh cho các quyền của chúng tôi như Master Van Zewo sẽ giải thích ngay bây giờ. Cập nhật bởi luật sư của chúng tôi Hans Van